Lời nói đầu tiên, Chí Tâm kính lời chào tái ngộ đến tất cả quý vị lãnh đạo và quý vị đại biểu, cũng như tất cả bà con, cô bác đã về đây để chung vui ngày 30 năm, kỷ niệm 30 năm thành lập huyện Tân Hưng, với lời chào thân thương, kính mến nhất của Chí Tâm. Dạ, thật ra thì cái danh hiệu mà danh ca đó là Chí Tâm cũng không dám nhận, tại bây giờ thì rất là nhiều danh ca nữa. Tuy nhiên thì Chí Tâm ngày xưa thì đã có những cái vở tuồng mang dấu ấn tên tuổi của mình, cũng như là những bài tân cổ giao duyên. Rồi bẵng một thời gian thì Chí Tâm đi ra ngoài hải ngoại, rồi cũng sinh hoạt những cái văn nghệ ở bên hải ngoại, cũng như là chương trình Tiếng Tơ Đồng cũng được quý vị và các bạn yêu mến rất là nhiều, với những cái chia sẻ về nhạc cổ Việt Nam. Chí Tâm tuy là xa quê hương nhưng mà lúc nào cũng cái máu mà cổ nhạc hay là nhạc quê hương gì cũng ở vẫn trong lòng Chí Tâm. Có một bài hát mà Chí Tâm nghĩ rằng ở đây ai ai chúng ta cũng có những bà mẹ, những bà mẹ ở dưới thôn quê, những bà mẹ ở quê hương của chúng ta, thì ai ai lớn lên, ai ai được sinh ra cũng có một người mẹ. Vì thế cho nên bài hát này thì của soạn giả Loan Thảo đã đặt lời, và Chí Tâm soạn hai điệu lý để gắn kết lại với nhau. Thay vì ngày xưa là có tân cổ giao duyên, nhưng bây giờ hai điệu lý do Chí Tâm biên soạn và lời cổ nhạc do Loan Thảo biên soạn. Đó là bài Bà Mẹ Quê. Vừa là bà mẹ ở thôn quê mà vừa là bà mẹ của quê hương. Dạ, Bà Mẹ Quê. Chỉ dầu cầu Giang Đông Đinh, cầu tre lắc lẻo, cầu tre lắc lẻo gặp gình khó đi, khó đi mẹ dắt con đi, con đi trường học. Trường học mẹ đi trường đời. Dì dầu cầu Giang cái mà Đông Đinh, cái mà Đông Đinh. Cái mà lắc lẻo, gặp gần cái mà có đi, cái mà có đi, cái lắc lẻo chiếc cầu tre đôi tay gầy, chiều con thơ bước qua cầu tre đôi tay gầy, chiều con thơ bước qua cầu. Dài lắm đông vất vả, tóc mẹ đã trắng màu hoa cao hoa bưởi, miệng vẫn nở nụ cười tươi, mắt sáng tờ sao trời. Gần trọn một đời cha đi xa ngày quê mình ly loạn, mẹ ở nhà gồng gánh nuôi con, hôm sớm tảo tần quên cả tuổi qua niên, dòng sữa ngọt nuôi con héo sầu thân xác, mẹ nào quản chi thân mẹ dậy sớm sóc nâng niu cho con cả khôn lớn.
dường ác xanh một màu. Mẹ quê tháng ngày qua gieo trồng tưới chiếu cho mầm xanh. Mẹ thầm cầu mong đàn con xa xứ mãi được ấm no. Năm tháng gian lao chắc chiêu quán chi đời mẹ, dẫu xa muôn trùng nơi giờ lòng con luôn nhớ. Nhớ câu chi dầu hát ru mấy dịp cầu tre, cha đi xa ngày con còn thơ dài. Mẹ đến thời gian qua từng phút từng ngày, quên hết cả gian lao chi thì mẹ đau như xé ruột. Những buổi chiều bồng con chạy loạn, gió tạt mưa dầm, ôi tội nghiệp con tôi. của bà mẹ quê.